Chúng ta đều biết, một nhóm có 23 cách. Vậy rốt cuộc nhóm đứng đầu là gì? Tiếp tục từ phần trước, Trúc Khôn nói về việc linh hồn và thiên địa có thể bước vào đấu lý. Chúng tôi cũng có thể tạo ra một câu nói tưởng chừng như đơn giản, nhưng giống như không khí cũng ngưng động lại trong khoảnh khắc này. Thậm chí Cổ Nguyên trong khoảnh khắc này cũng ngẩn ngơ. Và sau khi trải qua sự hoang mang khi não ngừng hoạt động trước đó, mọi người cũng dần tỉnh táo lại. Lập tức cảm thấy một sự vô lý. Thế giới đấu lý, câu này dù là từ miệng Trúc Khôn nói ra, cũng hoàn toàn không có tính xác thực. Hàng vạn năm thời gian, toàn bộ thiên địa, không có một ai trở thành một cường giả đấu lý. Điều này cũng khiến mọi người hiểu rõ cái tầng lớp nằm trong truyền thuyết quá mức hư vô. Huy Nghi đã há miệng, âm thanh tự nhiên trở nên khô khan một chút. Bạn đang đùa sao? Mặc dù đối với câu này, cơ bản giữ thái độ không lạc quan, nhưng nếu như lời Trúc Khôn là thật, vậy thì bế tắc này đã có chỗ gỡ. Tiêu Viêm do dự một chút, cũng cân nhắc lời nói. Mời đến Trúc Khôn tiền bối giờ không thể đùa được. Nếu như Trúc Khôn thực sự có cách này, thì ông ta cũng sẽ không ở lại mức này. Suốt nhiều năm, nhìn thấy mọi người đều có ánh mắt nghi ngờ như vậy, Trúc Khôn không khỏi nói rõ rằng hãy yên tâm. Tôi không có thời gian để đấu bảng. Nếu thật sự được Thượng Đế trợ giúp, chúng tôi cũng có thể xuất hiện một cường giả đấu lý. Năm đầu chủ run rẩy một chút. Có thể giải thích rõ ràng hơn không? Trúc Khôn từ từ ngẩng đầu, ánh mắt lại nhìn về phía cái mà ông ta từ cổ địa động phủ mang ra. Quảng trường im lặng một lúc, mới nói rằng thực ra địa phẩm không phải là thứ quý giá nhất trong cổ địa động phủ. Tiêu Viêm như có điều suy nghĩ, ngón tay chỉ về phía trên trời. Lửa dị thường ở quảng trường nói Trúc Khôn tiên bối, ý của người là cái đó. Trúc Khôn đảo mắt một cái. Không thì bạn nghĩ tôi rảnh rỗi làm sao? Phải tốn sức lực lớn như vậy để mang cái này ra, có phải vui không? Huyền Cực hất áo một cái. Mọi người trước mắt một cái lướt qua, khi xuất hiện trở lại thì đã đến cái quảng trường khổng lồ đó. Tiêu Viêm ánh mắt quét qua quảng trường quanh cái cột lửa đó, lướt qua nhưng vẫn không cảm nhận được bất kỳ dao động năng lượng nào. Nhìn qua lại, cuối cùng chỉ có thể dừng mắt tại bức tượng đá cao ngất ngưởng. Bên cạnh Lôi Doanh, sau khi xem một hồi không phát hiện gì, không khỏi mở miệng nói chỗ này có quái gì. Trúc Khôn đứng bên cạnh, ngẩng đầu lên, ánh mắt phức tạp nhìn chằm chằm vào cái thung lũng đá kia. Nói rằng các bạn có biết nguồn gốc của Đà Xạ thung lũng không? Hoặc nói danh tính của nó không? Nghe nói mọi người nhìn nhau không biết, đều lắc đầu không nói gì. Đà Xạ thung lũng, người ở đây cơ bản không phải thuộc về một thời đại, mà cái tên Đà Xạ thung lũng cũng chỉ thấy trong cổ thư. Đối với lai lịch và danh tính của nó thì không biết một chút nào. Cổ Nguyên sắc mặt trầm ngâm, hồi tưởng lại những ghi chép rất xa xưa trong tộc mình. Tôi được biết, Đà Xạ thung lũng rất huyền bí, nguồn gốc của nó không ai biết. Thời đại đó đại lục cũng là anh hùng xuất hiện, nhiều người đứng trên đỉnh cao cũng đều đang dốc hết sức để đột phá đấu lý, nhưng cuối cùng vẫn không ai thành công. Và cũng chính vào lúc đó, Đà Xạ thung lũng vô danh đó đột phá ra ngoài. Nghe nói tại Đà Xạ thung lũng khi vào đấu lý thì hai mặt trời trên bầu trời, trời đất sụp đổ, có một biển lửa vô tận từ trên trời đổ xuống, bao trùm gần một nửa lục địa đấu khí, làm kinh động tất cả các cường giả. Sau khi trải qua cảnh tượng chấn động khi vào đấu địa, thung lũng Đà Xạ lại lần nữa yên tĩnh. Và theo lý thuyết, hắn đã bước vào tầng lớp đấu địa. Nếu có cùng huyết mạch với hắn thì những người thuộc cùng huyết mạch sẽ lập tức kích hoạt huyết mạch của mình. Sức mạnh sẽ tăng vọt đến một mức độ kinh khủng trong thời gian ngắn. Vì vậy, nếu có một tộc cổ xưa mới xuất hiện, chắc chắn sẽ chấn động lục địa đấu khí. Nhưng sự việc này lại không xảy ra. Sắc mặt hơi nhăn lại, có nghĩa là bác sĩ cổ địa không có những người thuộc tộc nào, thậm chí không ai có huyết mạch tương tự. Năm Nguyên Điểm gật đầu nói có lẽ là như vậy, nhưng cũng không loại trừ nguyên do không ai phát hiện. Rồi nhìn về phía Trúc Côn nói tôi đã nói. Có gì không đúng? Trúc Côn đặt hai tay ra sau lưng, nhìn chằm chằm vào bức tượng khổng lồ, rồi nói thêm. Có một loại hỏa danh sách có 23 loại dị đó là những ngọn lửa mạnh nhất trong thiên hạ. Nhưng các người có biết loại lửa đứng đầu danh sách ấy thực sự là gì không? Tâm trí của Tiêu Viêm chấn động. Danh sách 23 đến 15, vị trí thứ nhất lại để trống. Không ai biết loại lửa đứng đầu là gì. Nhưng điều kỳ lạ là nhiều luyện dược sư có một trực giác trên cái gọi là hư vô kia, thật sự còn có cái gì đó tồn tại. Chỉ có điều họ không biết. Như vậy, Tiêu Viêm không nhịn được hỏi Trúc Côn tiền bối, biết cái hỏa danh sách đứng đầu là gì không? Trúc Côn trên khuôn mặt lại lộ ra nụ cười quái dị. Nói trên đời này, có gì là thứ nhất để mà bất ngờ? Câu trả lời này lại khiến tất cả ngẩn người. Mình nhíu mày, muốn phản bác nhưng đột nhiên phát hiện họ dường như thật sự không biết người đứng đầu là gì. Phải chăng cái được gọi là người đứng đầu thật sự chỉ là truyền thuyết mà thôi? Trúc Côn cũng biết những gì trong lòng mọi người, nhẹ nhàng nói. Theo tôi được biết, đã từng có một loại hỏa
ra đời giữa trời đất. Ngàn năm hình thành, vạn năm linh khí, vạn năm cải biến, vô hình chung khiến nó có chút biến dị. Ai cũng biết, thông thường dị hỏa khi hình thành rất ít khi rời bỏ nơi khai sinh, nhưng ngọn lửa này thì khác. Khi nó có linh tính rồi, lại theo dòng nham thạch dưới đất mà di chuyển, ở dưới lòng đất lang thang ngàn năm, sống bằng cách nuốt lửa. Và những ngọn lửa mà nó nuốt đều nằm trên bảng hỏa có danh tiếng. Tất cả 21 loại đã từng là chiến lợi phẩm của nó. Tiêu Viêm thầm nghĩ khả năng nuốt chửng hình như chỉ có hư vô nuốt lời mới làm được. Trúc Côn nhẹ nhàng thở dài nói, trong các loại dị hỏa, tựa như một vương quốc thu nhỏ của nhân loại, dù bạn có chiếm giữ cao vị, nhưng vẫn có thể bị lật đổ, lẫn nhau nuốt chửng. Đối với dị hỏa mà nói là một bản năng, chỉ là theo thông thường, đa phần đều dùng sức mạnh nuốt lẫn nhau. Và đây cũng chính là sự khác biệt của nó. Nó nuốt chửng biết cách tránh rủi ro, lấy yêu ước hiếp mạnh. Và khi nó đã cố gắng hàng nghìn năm, nuốt chửng 20 loại dị hỏa khác nhau rồi, thì kể cả hư vô nuốt lời, hay là dị hỏa kiêu ngạo, là những loại dị hỏa có uy danh, cũng chỉ có thể khổ sở thành tài trước mặt nó. Nghe đến chỗ này, Tiêu Viêm không nhịn được mà hít một hơi lạnh. Dù là có thể tìm kiếm những loại dị hỏa này, nhưng ai dám dùng phương thức cưỡng chế với 20 loại dị hỏa này? Nghe đến đây, Tiêu Diên không thể không hít một hơi khí lạnh. Cho dù có thể tìm thấy những dị hỏa này, nhưng ai dám cưỡng chế 20 loại dị hỏa hấp thụ vào mình? Việc này ngay cả Tiêu Diên hiện tại có lẽ cũng rất khó mà làm được. Tiêu Diên lúc này cũng đã hiểu được một số điều. Ý của lão tiền bối Trúc Khôn là gọi là bảng hỏa đệ nhất, không có tên riêng. Ai có thể phá vỡ sự ràng buộc từ trong việc bị hỏa hấp thụ tàn khốc, nếu không ai nổi bật lên, thì hắn mới có thể được gọi là bảng hỏa đệ nhất. Trúc Khôn đã nói về việc này, nhưng việc hấp thụ hỏa cũng có xác suất lớn khiến hai loại lửa va chạm, cuối cùng gây ra tự bùng nổ. Nên nói rằng chỉ có thể thuận lợi hấp thụ hết 21 loại dị hỏa và vẫn còn sống sót mới có đủ tư cách để trở thành cái gọi là dị hỏa đệ nhất. Tiêu Diên gật đầu nhẹ nhàng. Chỉ bằng việc sử dụng các loại thuốc hấp thụ đã rất nguy hiểm rồi, huống hồ việc hấp thụ giữa các hỏa mà 21 loại hỏa đó có thể hấp thụ xong còn sống sót. Không thể không nói, điều này thực sự là một kỳ tích không thể tin. Việc này, em rằng trong lịch sử toàn bộ đấu khí đại lục cũng khó mà tìm ra mấy trường hợp. Mọi người cũng thán phục thở dài. Không ngờ rằng đệ nhất hỏa bảng thực sự còn có bí mật này. Hóa ra không phải là loại lửa nào đặc biệt, mà là một loại kết tinh từ 22 loại hỏa lửa hợp lại. Khó khăn, Trúc Khôn tiếp tục nói về loại hỏa này. Sau khi công thành, được ban tặng phù điền, rồi lại tu luyện ngàn năm mới có thể thoát ra. Nói đến đây, Trúc Khôn thở dài một hơi, nhìn chằm chằm vào bức tượng cổ cao ngất trước mặt, nói nhỏ rằng sau khi vật này xuất hiện, hắn ở đấu khí đại lục cũng có một biệt danh khác. Người ta gọi nó là thổ sắc cốc. Thổ sắc cốc chính là một trong những hỏa mạnh nhất bảng hỏa. Nhẹ nhàng, âm thanh của nó giống như tiếng sấm rền vang bên tai của Tiêu Diên và những người khác. Âm thanh vang dội khiến họ lập tức ngây người. Mọi người đều có sắc mặt vô cùng ngạc nhiên. Rõ ràng là bị tin tức không thể tưởng tượng nổi này làm cho choáng váng không nói nên lời. Ai cũng không thể nghĩ tới, trên đấu khí đại lục đến nay người cuối cùng mạnh nhất không phải con người hay quái thú, mà chính là một ngọn lửa sinh ra từ đất trời. Sự bình tĩnh của Tiêu Vu cũng giảm đi nhiều, hít vài hơi thật sâu. Trúc Khôn, câu nói này đúng là quá khiêm cưỡng nếu tính theo tuổi tác mà nói. Các ngươi thậm chí còn không bằng cháu tôi. Những thông tin cổ xưa này trên đấu khí đại lục còn ai biết rõ hơn tôi? Tiêu Vu chuyển đề tài về vấn đề quan trọng nhất. Nhưng việc này với việc gia nhập đấu địa có gì liên quan? Dù cho thổ sắc cốc rốt cuộc có nguồn gốc gì, họ bây giờ cần quan tâm là làm thế nào để chống lại hồn thiên địa. Như Khôn đã nói, cốc địa động phủ có hai thứ quý giá nhất, một là phẩm đất đã bị hồn thiên địa thu được, hai là nguồn gốc địa chất mà thổ sắc cốc để lại, cũng được coi là di sản của thổ sắc cốc. Đây mới thực sự là cái quý giá nhất trong động phủ. So với nó thì phẩm đất có phần thấp hơn. Nếu như có thể lấy được nguồn gốc địa chất, chúng ta cũng có thể có được những người mạnh ở đấu địa. Đến lúc đó dù cho hồn thiên địa dựa vào địa phẩm, nhưng việc đột phá đến tầm cao đấu địa lại có thể làm gì? Nghe thấy lời này, mắt mọi người cũng bất ngờ sáng lên. Đây thực sự là rừng rậm mây tối sáng ra. Ban đầu nghĩ rằng đã mất đi sức chống đỡ, ai ngờ giờ đây lại xảy ra chuyển biến. Khuôn mặt Tiêu Vu cũng ánh lên sự hào hứng. Nguồn gốc địa chất này ở đâu? Trên khuôn mặt tròn trịa ấy cũng lóe lên vẻ phấn khích. Cái nguồn gốc địa chất ấy ở đâu? Làm thế nào để có được sức mạnh truyền thừa này? Chỉ vừa mới nói ra thì đã cảm thấy có gì đó không ổn, lập tức vội vàng bác bỏ. Đừng hiểu lầm, Phun huynh, nếu chuyện này ngươi không nói thì ai cũng sẽ không biết. Nếu nói ai xứng đáng nhất để nhận được di sản này, chắc chắn là ngươi Cù Hưu.
Mục đích của chúng ta chỉ là để chống lại hỗn thổ, không hề muốn tranh giành cái gì quá đáng. Hiện trạng khiến Ti chỉ biết cười khổ suốt một đời. Ngươi không cần phải nói như vậy. Nếu ta có thể nhận được năng lực địa chất thì sẽ không khách khí với các ngươi đâu. Sớm muộn gì cũng sẽ luyện hóa và hấp thụ di sản của Thọ Xạ Cốc. Làm sao có thể để người khác dễ dàng có được? Trong thời gian này ta đã hao tâm tổn sức, lại chẳng thu hoạch được gì. Nguyên do Nam Duyên cũng đã bày khóc ra đảo, không biết nguồn gốc của đất đai rốt cuộc ở đâu.